Bạn có biết Hứa Thanh đào hoa đến bước nào hay không? Từ crush của huynh đệ cho đến người từng theo đuổi sư phụ hắn cũng công khai tán tỉnh, khiến cho khán giả không thể nhịn được cười. Vậy màn tấu hài này diễn ra như thế nào? Ngay bây giờ hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút tìm hiểu nhé! Có nằm mơ, Hứa Thanh cũng không ngờ được rằng tốc độ tu luyện thăng cấp như hách của bản thân lại không nhanh bằng tốc độ dâng tặng tài nguyên của đám si tình. Trong những diễn biến tiếp theo của Quang Âm Chi Ngoại, Đinh Tuyết đã cậy vào thân phận dì mình là phó phong chủ của Đệ Thất Phong để sắp xếp cho Hứa Thanh một nhiệm vụ đặc biệt, đó là bảo vệ cô nàng trong vòng 1 tháng. Ban đầu, Hứa Thanh định từ chối, nhưng ngặt nỗi đàn gái cho nhiều quá chịu không nổi. Vừa vào việc đã trực tiếp đưa ngay cho Hứa Thanh mấy viên trúc hồn đan, khiến Hứa Thanh lúc đó đờ người ra vì kinh ngạc. Phải biết rằng, bình thường Hứa Thanh hấp thu một tàn hồn trúc cơ của Hải Thi tộc mới chỉ khai mở được đúng một pháp khiếu, chưa kể càng về sau lượng tàn hồn yêu cầu càng nhân lên gấp bội. Trong khi đó, chỉ cần một viên trúc hồn đan là có thể trực tiếp khai mở liên tục 6 đến 7 cái pháp khiếu. Đã vậy, Đinh Tuyết còn thốt ra câu danh ngôn tự luyến kinh điển, tại sao Hứa sư huynh không lấy đan dược của ai khác mà lại nhận của mình chứ? Chắc chắn là vì huynh ấy thích mình nên mới nhận đan dược của mình rồi. Tiếp theo đó, kẻ bám đuôi Đinh Tuyết là Triệu Trung Hằng cũng mặt dày trên chân lên con thuyền nhỏ của hai người. Nhìn thấy Đinh Tuyết đem hết đan dược của mình dâng cho Hứa Thanh, gã si tình này lại cảm thán, chắc chắn là do tình yêu của mình chưa đủ sâu đậm nên mới quên chuẩn bị sẵn cho Đinh sư muội 2 phần đan dược để muội ấy đem đi tặng người ta. Thế là lượng đan dược dâng cho Đinh Tuyết được nâng lên thành mỗi ngày 2 phần, nhưng ai ngờ Đinh Tuyết lại thản nhiên đem cả 2 phần đan dược đó tặng sạch cho Hứa Thanh ngay trước mặt Triệu Trung Hằng. Nhờ có nguồn đan dược rào rạt tự dưng có, Hứa Thanh dù không cần động tay với bất kỳ một tên Hải Thi tộc nào cũng dễ dàng luyện ra ngọn mệnh hỏa thứ 2 chỉ trong 1 tháng. Khi kỳ hạn 1 tháng kết thúc, Hứa Thanh cuối cùng cũng hội ngộ với đội trưởng trái cây. Người ngoài nhìn vào chỉ biết trầm trồ cảm thán trước sự vất vả cũng như tốc độ tu luyện quá nhanh của Hứa Thanh, mà quên mất rằng về bản chất, cậu ta chính là một người kiên trì, có thể bất chấp tất cả chỉ để gia tăng thực lực. Lúc đó, đội trưởng Nhị Nhu Quá Chiêu, vốn đang nằm trong vùng cực kỳ thành công ở Hải Thi tộc, đã tình cờ phát hiện ra Hứa Thanh lúc bấy giờ đã sở hữu 2 ngọn mệnh hỏa. Thế là dưới sự phối hợp nhịp nhàng của cả hai, Hứa Thanh đã đưa được công chúa của Hải Thi tộc đi, đồng thời lên kế hoạch lẻn vào thu thập thần lực từ thần tượng Hải Thi tộc để nhanh chóng đột phá pháp khiếu. Tuy nhiên, khi cả hai vô cùng chật vật mới đứng được trước những bức thần tượng vĩ đại. Ban đầu, Hứa Thanh chỉ có ý định đơn giản là thu thập một ít, khai mở thêm 10-20 cái pháp khiếu là thỏa mãn rồi, nhưng đội trưởng Trần nhìn sang thấy Hứa Thanh thu thập còn nhiều hơn cả mình thì cảm thấy mất mặt. Thế là máu liều nổi lên, gã trực tiếp ra tay bể luôn mũi của thần tượng. Hứa Thanh chứng kiến pha xử lý kỳ lạ này của đội trưởng, một mặt vừa căn nhăn gã là đồ ngốc, mặt khác tính hiếu thắng nổi lên, hắn liền vung đao phạt luôn chiếc mũi ở bên còn lại. Nếu không nhờ kẻ phát hiện đến cuối cùng chỉ có tu vi Nguyên Anh sơ kỳ, hai kẻ ấu trĩ này suýt chút nữa đã phải bỏ mạng tại đó. Kết cục của phi vụ này hả? Đội trưởng trái cây lại phải làm bạn với chiếc xe lăn quen thuộc, còn Hứa Thanh thì thuận lợi khai mở thêm một ngọn mệnh hỏa nữa. Ban đầu, Hứa Thanh định cứ âm thầm tích lũy để từ từ lớn mạnh trong cuộc chiến Hải Thi tộc. Ai ngờ, Minh Ước Thất Tông lại kéo tới một đám thiên kiêu, kiêu ngạo, chạy thẳng đến địa bàn Thất Huyết để gây sự. Ban đầu, Hứa Thanh chẳng thèm mảy may quan tâm đến chúng, hắn chỉ tập trung tu luyện săn Hải Thi tộc để tích lũy tài nguyên, cộng thêm lượng đan dược rào rạt có sẵn mà dần đạt tới trạng thái 4 ngọn mệnh hỏa. Trong khoảng thời gian dẹp loạn thiên kiêu của Minh Ước Thất Tông, thân phận thực sự đại điện hạ trần nhị cẩu của đội trưởng trái cây cũng chính thức được phơi bày trước ánh sáng. Hứa Thanh lúc này đã sở hữu 4 ngọn mệnh hỏa, sau khi nghe tin về sự xuất hiện của đền thờ Thái Thương Nhất Đao mới liền lập tức xuất phát. Thế nhưng, hắn lại bị đạo tử Thanh Vân Tử của Minh Ước Thất Tông phát hiện ra bí mật trên người hắn đang sở hữu nhân ngự mệnh đăng, trận chiến sinh tử nổ ra. Cuối cùng, Thanh Vân Tử bị Hứa Thanh hạ gục một cách thuyết phục, đồng thời ngoài dự đoán, hắn còn đoạt được ngọn mệnh đăng thứ 2 từ trên người đối phương, đây là Thất Sắc Phượng Minh Đăng. Sau khi đánh bại đạo tử của Thất Tông và đoạt được mệnh đăng quý giá, phản xạ đầu tiên của Hứa Thanh là chuẩn bị rút lui. Ai ngờ đâu, Thất gia lại chủ động xuất hiện muốn nhận hắn làm đồ đệ, và đây tuyệt đối là phân cảnh đối thoại hay nhất trong suốt 52 tập của bản niêm phiên này, vượt xa cảnh trúc cơ đầy cảm xúc của Hứa Thanh ở phần 1. Trong thử thách 90 bậc đăng thiên của Lễ Bái Sư, tất cả những hình ảnh quá khứ đầy đau thương của Hứa Thanh được tái hiện. Cảnh hắn rơi lệ ngậm viên kẹo ngọt, cảnh đối mặt với hiểm nguy, tất cả những khoảnh khắc cô độc chống chọi với cuộc đời của đứa trẻ tội nghiệp đó. Những ảo cảnh ấy giúp Hứa Thanh nhận ra rằng hóa ra Thất gia vẫn luôn âm thầm dõi theo và che chở cho hắn từ phía sau. Hành trình đơn độc bấy lâu nay của bản thân thực chất không hề cô độc, và lời tuyên thệ bái sư trong buổi lễ lại càng khiến người ta phải khắc cốt ghi tâm. Cổ hoàng ở trên cao chưa từng ban ơn cho con, trời đất chúng sinh trong bể khổ chưa từng cứu độ con, chỉ có ta đây lên trời xuống đất ban ơn cho con kiếp này, độ con kiếp sau, dốc hết khả năng của mình. Vì vậy, con phải lễ chín lạy. Đoạn thoại này như một lời khẳng định chắc nịch gửi đến đứa trẻ chịu nhiều tổn thương là Hứa Thanh. Từ nay về sau, sư tôn Thất gia sẽ không chỉ đứng nhìn con từ phía sau nữa, mà sẽ trực tiếp đứng ra bảo vệ con trước sóng gió cuộc đời.
Như để minh chứng cho lời thề bảo hộ đó, ngay trong lúc buổi lễ đang diễn ra, quân đoàn Minh Ước Thất Tông đã kéo đến dập trời Thất Huyết Đồng, yêu cầu đòi lại công đạo cho Thánh Vân Tử và ép Thất Huyết Đồng phải giao nộp Hứa Thanh. Thế nhưng, câu trả lời duy nhất mà Thất Huyết Đồng dành cho chúng chỉ vỏn vẹn hai chữ: khai chiến. Thế là trận đối đầu toàn diện giữa Thất Huyết Đồng và Minh Ước Thất Tông chính thức bùng nổ. Tuy nhiên, nhờ vào món pháp bảo cấm kỵ được bí mật luyện chế thành công cùng sự xuất hiện mạnh mẽ của lão tổ cảnh giới quy khư, Thất Huyết Đồng rốt cuộc đã ép được Minh Ước Thất Tông ngồi vào bàn hòa đàm, chuyển đổi liên minh thành Bát Tông liên minh. Từ đây, Thất Huyết Đồng cũng nương theo ngọn gió đông thăng cấp lên thượng tông này để thành công khép lại cuộc đối đầu kéo dài với Hải Thi tộc. Bản thân Hứa Thanh cũng nắm bắt lấy cơ duyên ngàn năm có một này, thuận lợi khai mở đến pháp khiếu thứ 121, thắp lên ngọn mệnh hỏa thứ 5 vĩ đại và chính thức hoàn thành quá trình kết đan hoàn mỹ. Sau khi đứng vững trong liên minh Bát Tông, Thất Huyết Đồng quyết định chuyển rời địa bàn tông môn sang một vùng đất mới mang tên Nghênh Hoàng Châu. Hứa Thanh vốn nghĩ khi đến nơi đất khách quy người này sẽ gặp phải sự chèn ép của các tông môn lâu đời cũ. Vì vậy, hắn lúc nào cũng hành xử hết sức cẩn trọng, tránh xa mọi rắc rối thị phi. Nhưng tránh vỏ dưa lại gặp vỏ dừa, hắn vẫn lọt vào tầm ngắm của lão tổ cảnh giới quy khư thuộc Huyền U Tông. Chỉ thấy nàng đi thẳng tới trước mặt Hứa Thanh, ánh mắt lướt nhẹ từ chân mày, bờ môi quyến rũ xuống tận xương quai xanh, rồi khẽ nâng ngón tay thon dài nâng cằm cậu lên, nhìn ngắm một hồi đầy hứng thú rồi dịu dàng buông lời: "Cậu em được đấy chứ?" Không sai, mỹ nhân quyến rũ này chính là nữ chính Tử Huyền của Quang Âm Chi Ngoại. Không chỉ có thế, lúc này cốt truyện còn hé lộ một bí mật động trời. Tử Huyền năm xưa hóa ra lại chính là người kiên trì theo đuổi Thất gia hàng trăm lần nhưng bất thành. Biết rõ tính cách của cố nhân, Thất gia liền trấn an Hứa Thanh rằng hắn cứ thoải mái giao lưu tiếp xúc với Tử Huyền, nàng chắc chắn sẽ không làm tổn hại gì đến hắn đâu. Và rồi, sau đó là một phân cảnh vô cùng dở khóc dở cười đã xảy ra. Hứa Thanh đến phủ đệ của Tử Huyền phó ước đúng lúc nàng vừa tắm xong. Khi nàng bước ra, một làn hương thơm ngào ngạt lập tức ập vào mặt. Nàng khẽ nhóm một quả nho tiên linh tự tay đút tận miệng. Hứa Thanh lại còn bắt cậu phải gọi mình bằng 2 tiếng tỷ tỷ. Từ khoảnh khắc ngọt ngào này, câu chuyện tình duyên giữa Hứa Thanh và Tử Huyền chính thức bắt đầu. Trước khi cậu ra về, nàng còn đặc biệt tặng cậu một cây sáo pháp bảo vô cùng quý giá. Chi tiết buồn cười nhất là sau khi Thất gia nghe tin về việc này, ông ấy đã lén chạy đi soi gương liên tục để tự kiểm tra lại xem nhan sắc của bản thân liệu có còn phong độ như xưa hay không. Từ một đứa trẻ cô độc phải ngậm viên kẹo ngọt trong nước mắt, giờ đây Hứa Thanh đã có một sư tôn Thất gia sẵn sàng chống đỡ cả bầu trời cho hắn. Còn những đồng đội báo thủ như đội trưởng Trần Nhị Cẩu và đặc biệt là một tỷ tỷ Tử Huyền vô cùng chủ động. Thế nhưng liệu mối tình chị em đầy ngọt ngào này sẽ đi về đâu khi Tử Huyền lại từng là người điên cuồng theo đuổi sư tôn của hắn, và liệu Thất gia có nổi máu ghen tị khi thấy đệ tử cưng của mình cướp mất hào quang năm xưa? Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận bên dưới và đừng quên nhấn like, đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.